Tôi có hai thanh mai trúc mã lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Một người học cao học ở Đại học Bắc Kinh, một người chả thấy đâu ha ha, cả năm cũng chẳng về một lần. Người kia từ lúc chào đời đã có hôn ước với tôi. Từ khi hiểu chuyện tôi đã biết anh sẽ là chồng tương lai của mình. Vì vậy từ ngày biết đi, tôi đã thành cái đuôi nhỏ của anh ấy. Cứ thế suốt 18 năm. Tôi từng nghĩ đó là lời tỏ tình lâu dài nhất. Nào ngờ đây là sự vướng bận mà anh muốn thoát khỏi nhất. Và hôm nay cuối cùng anh ấy cũng bùng nổ. Trong bữa cơm gia đình, khi cha mẹ hai bên nhắc đến chuyện hôn ước của chúng tôi, Vệ Thanh Hải liền đập bàn ngay tại chỗ, đứng bật dậy, quát vào mặt tôi, đều tại cô, suốt ngày mặt dày bám theo tôi. Nói không được, mắng cũng chẳng xong. Tôi nói cho cô biết, từ giờ cách xa tôi ra, không được đi theo tôi nữa. Tôi sững sờ ngây người. Nước mắt lập tức trào ra. Cổ họng như bị thứ gì nghẹn lại. Đau đớn đến tê tái, lời anh nói thật sự rất nặng nề. Ngay trước mặt bao người chẳng khác nào chỉ trích tôi là người bám đuôi. Căn phòng đang ồn ào bỗng chốc im lặng như tờ. Bị tất cả ánh mắt dồn vào, tôi xấu hổ đến cực điểm. Tim như bị ai đó bóp nghẹt, đau nhói. 18 năm bên nhau sớm tối. Tôi đã dồn hết mọi tình cảm cho anh. Nhưng đổi lại chỉ là hai chữ mặt dày. Còn nói trước bao nhiêu người như thế, dẫm lên lòng tự trọng và danh dự của tôi. Sắc mặt bố mẹ tôi tái mét. Chắc họ cũng không ngờ được. Cậu bé họ từng nâng niu dạy dỗ, lại có thể giữa đám đông đối xử với con gái họ như vậy. Chú Vệ là người đầu tiên phản ứng. Vội vàng quát lên, Vệ Thanh Hải, im miệng cho chú. Sao con lại nói năng kiểu đó? Vệ Thanh Hải thì lớn giọng hơn nữa. Tại sao con lại không được nói? Trong mắt con, cô ấy chỉ là em gái nhà bên. Con không bao giờ có thể cưới cô ấy, và mãi mãi cũng không thể thích cô ấy. Con mong cả nhà đừng nhắc đến tụi con nữa. Con xin đó, con sẽ bỏ nhà đi. Nói xong liền bỏ đũa bỏ đi. Chú Vệ tức giận đuổi theo, túm cổ áo Vệ Thanh Hải, rồi tát cho anh một bạt tai. Một tiếng bốp vang lên giòn tan, khiến tôi toàn thân run lên. Đây là lần đầu tiên tôi thấy chú Vệ đánh anh. Tôi theo phản xạ chạy lại đỡ anh ấy. Nhưng anh lại đẩy mạnh tôi ra. Trừng mắt nhìn tôi đầy hằn học, nghiến răng nói, giờ thì cô hài lòng rồi chứ? Tôi kinh ngạc trừng to mắt. Nước mắt khiến tầm nhìn mờ nhòe. Không còn thấy rõ gương mặt anh. Anh nói vậy là có ý gì? Nói cho rõ ràng, anh còn dám bắt tôi nói rõ. Nếu không phải tại cô mặt dày bám theo tôi mỗi ngày, thì làm sao họ cứ gán ghép tôi với cô mãi được? Lam Nguyệt Như, tôi cầu xin cô đấy, cất dùng cái tình cảm đó đi, tha cho tôi một con đường sống. Lồng ngực đau thắt lại. Đau đến mức tôi như không thể thở nổi. Nước mắt dâng đầy trong hốc mắt. Tôi cắn môi cố chấp không để nó rơi xuống. Vệ Thanh Hải, nếu thích anh là tội lỗi của tôi, là lý do để anh chà đạp tôi, thì từ nay tôi sẽ không nữa. Lời anh nói tôi sẽ ghi nhớ thật sâu. Lam Nguyệt Như tại đây thề rằng, từ giây phút này sẽ không dây dưa gì với anh nữa. Kể từ hôm đó, giữa tôi và anh ấy như người xa lạ, không còn nói thêm câu nào. Hôm sau đến trường, tôi bước vào lớp trước. Vệ Thanh Hải đi vào sau. Trước đây anh đi trước tôi theo sau. Giờ thì tôi đi trước, anh theo sau. Nghĩ lại thấy cũng khá thú vị. Thấy hai chúng tôi đi vào nối tiếp nhau. Vài nam sinh ngồi cuối lớp bắt đầu trêu chọc rôm rả. Ô kìa, Uyên Ương đến rồi. Tôi theo phản xạ quay đầu nhìn Vệ Thanh Hải. Gương mặt anh lạnh như băng. Tay đút túi quần bước tới. Không biểu cảm gì, ngồi vào chỗ của mình. Nhìn vẻ lạnh lùng ấy của anh, ngực tôi đau như có kim đâm. Nếu anh đã muốn cắt đứt với tôi, vậy thì tôi giúp anh một tay. Tôi bước lên bục giảng, nói với cả lớp. Các bạn học thân mến, tôi và Vệ Thanh Hải là hàng xóm đối diện. Đi cùng về cùng chỉ vì nhà quá gần. Giữa tôi và Vệ Thanh Hải, ngoài là hàng xóm, thì không còn bất cứ quan hệ gì. Mong mọi người đừng đoán mò, cũng đừng đem chúng tôi ra đùa nữa. Cảm ơn mọi người, tôi nói rồi bước xuống bục. Lúc đi ngang qua Vệ Thanh Hải, không hiểu sao, trong sắc mặt anh ấy càng thêm khó coi. Giờ ra chơi. Bạn thân kéo tôi chạy vào góc vắng người, hỏi tôi sao lại nói như vậy. Tôi kể lại toàn bộ chuyện xảy ra đêm hôm trước cho cô ấy nghe. Con bé tức đến mức mặt mày biến sắc. Không ngờ Vệ Thanh Hải lại khốn nạn đến thế.
Đây chẳng phải là sỉ nhục trắng trợn sao? Tôi bất lực lắc đầu. Có lẽ thật sự là tôi đã quá đáng. Không hề để ý đến cảm xúc của anh ấy, về sau sẽ không thế nữa. Lam Nguyệt Như, đừng buồn, đã có chị em ở đây rồi, sau này cậu nhất định sẽ gặp được người thật lòng yêu thương cậu. Nói xong cô ấy ôm lấy tôi, xoa dịu trái tim đang tổn thương. Tôi mỉm cười gật đầu đúng vậy. Tôi vẫn còn cả một tương lai phía trước, nhất định sẽ tìm được người tôi yêu. Và người đó cũng yêu tôi thật lòng. Buổi chiều tiết 3 là tiết thể dục. Lớp 12 suốt ngày ôm sách chạy thử bài kiểm tra thể lực. Ai nấy đều mệt mỏi đến hoa mắt chóng mặt. Uể oải rã rời, thầy cứ lo tụi tôi trầm cảm. Chỉ cần có tiết thể dục là lập tức bắt cả lớp ra sân vận động. Không chạy 3 đến 5 vòng thì không cho nghỉ. Tôi vì đến kỳ nên đau bụng. Đành xin nghỉ, không ra sân học. Tầm hơn 20 phút sau, một nữ sinh hớt hải chạy vào. Thấy tôi liền kéo tay lôi ra ngoài mà không nói nhiều. Lam Nguyệt Như, Vệ Thanh Hải bị thương khi chơi bóng. Máu ra nhiều lắm. Cậu mau đi xem đi, nghe nói anh bị thương. Tôi bỗng nóng bừng đầu óc, lập tức hoảng loạn. Chạy theo cô ấy ra sân vận động. Chính giữa sân có một đám đông vây quanh. Vệ Thanh Hải ngồi bệt dưới đất. Chân phải co lại. Phía ngoài bắp chân có một mảng lớn chảy xước. Tránh ra, Lam Nguyệt Như đến rồi. Nữ sinh hét lớn. Vệ Thanh Hải bất ngờ, ngẩng đầu nhìn về phía tôi. Ánh mắt đen láy thoáng qua một cảm xúc nào đó. Nhưng rồi lại nhanh chóng trở về vẻ lãnh đạm thường thấy. Tôi đột nhiên bừng tỉnh, bất giác dừng bước. Lúc này mới nhận ra, hóa ra tôi lại vô thức chủ động chạy đến bên anh. Khóe môi khẽ nhếch lên đầy tự giễu. Tôi đang làm cái gì vậy? Nghe nói anh bị thương, là lập tức quên hết mọi chuyện mà chạy đến, đúng là bản tính thích bị tổn thương. Chưa bị mắng đủ hay sao? Cả nghìn con mắt đều đang nhìn tôi. Dường như đang chờ tôi, lại giống như trước đây, mắt ngấn lệ mà chăm sóc anh. Nhưng tôi, đã không còn là tôi của ngày trước nữa, giao cho nhà trường xử lý đi. Tôi để lại một câu như thế, không chần chừ mà xoay người rời đi. Thời gian trôi qua rất nhanh. Chớp mắt đã hơn nửa tháng kể từ hôm đó. Cuộc sống của tôi hơi cô đơn nhưng cũng khá tự do. Gương mặt của Vệ Thanh Hải vẫn thường xuyên hiện lên trong đầu tôi. Tôi cố gắng phân tán sự chú ý mỗi khi nghĩ đến anh. Ép bản thân không được nhớ tới nữa. Khi thật sự không thể kiểm soát nổi, tôi sẽ lấy sách bài tập toán ra. Làm suốt đêm không nghỉ. Tối hôm đó trong giờ tự học, tôi vẫn như thường lệ, về nhà một mình, thì bị Vệ Thanh Hải chặn lại. Anh ấy rất đẹp trai. Ngũ quan thanh tú, làn da trắng trẻo, đúng kiểu dễ khiến con gái mê mẩn. Nhưng đẹp đến đâu thì đã sao? Cũng chẳng còn liên quan đến tôi nữa. Bất ngờ chạm mặt anh, tôi không khỏi đau nhói ngực. Ký ức tồi tệ nhất thời trào về. Đau đến như có ai bóp nghẹt tim. Tôi không muốn có liên quan gì đến anh nữa. Tôi nghiêng người một bước định rời đi. Không ngờ rằng, anh cũng nhích theo bước chân tôi. Lại một lần nữa chặn đường tôi. Tôi bắt đầu thấy phiền, ngẩng đầu nhìn anh. Cố làm cho ánh mắt trở nên bình thản. Có chuyện gì sao không thể đi chung về à? Trước kia chẳng phải ngày nào cũng về cùng nhà sao? Tôi lại bước sang một bên định đi tiếp. Trước kia là chuyện của trước kia. Bây giờ đã khác rồi, không có chuyện gì nữa. Tôi đi trước đây. Tạm biệt anh, nhanh tay nắm lấy cánh tay trái của tôi. Tiểu Như, em định làm gì vậy? Cần thiết phải tuyệt tình như thế sao? Vệ Thanh Hải, em muốn về nhà, làm ơn tránh đường. Anh nghiến răng thấp giọng gần từng chữ. Rốt cuộc em muốn sao đây? Em định tuyệt giao với anh đến chết luôn à? Anh chỉ nói vài câu thôi mà. Em cần gì phải ghi nhớ lâu như vậy? Anh chẳng phải đã xin lỗi rồi sao? Nghe anh nói như thể chẳng có gì to tát, tôi cũng bắt đầu nổi nóng. Ngẩng đầu đối diện thẳng với anh. Không phải đây chính là điều anh muốn sao? Tôi làm đúng như anh nói mà vẫn không hài lòng. Vậy anh rốt cuộc muốn tôi phải thế nào? Chỉ cần anh nói ra, tôi sẽ làm được. Tôi nghe thấy tiếng anh nghiến răng ken két. Trong bóng tối, âm thanh ấy khiến người ta rợn tóc gáy, muốn cắt đứt quan hệ với tôi. Hay là cô dọn nhà luôn đi, có phải dứt khoát hơn không? Bố tôi đang xem nhà rồi, nhưng mua nhà là chuyện lớn. Chắc không thể giải quyết trong một sớm một chiều. Về tôi sẽ giục bố thêm lần nữa. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.
Coi như cô ác thật, sắc mặt anh ta tối sầm. Nhìn tôi chằm chằm rất lâu, xác định tôi không định nói thêm câu nào. Anh ta hằn học buông 3 chữ rồi quay người bỏ đi. Thời gian vội vàng trôi qua. Ngày thứ tư sau kỳ thi đại học, Vệ Thanh Hải lại đến nhà tìm tôi. Hỏi tôi thi thế nào. Tôi đáp cũng tạm. Sau đó cúi đầu không nhìn anh. Chăm chú nghịch một giá đỡ nhỏ trên bàn. Thật ra tôi thi rất tốt. Chỉ là trong lòng tôi và anh đã có khoảng cách. Có lẽ cảm nhận được sự lạnh nhạt của tôi. Giọng anh trầm xuống. Lam Nguyệt Như, nói thật đi. Có phải em vẫn còn giận anh không? Tôi ngước nhìn anh đầy nghi hoặc. Anh nhìn tôi một lát, khẽ cười bất lực. Định đưa tay xoa đầu tôi. Nhưng tôi nghiêng người tránh đi. Tay anh khựng lại giữa không trung một lúc, rồi từ từ buông xuống. Chúng ta học cùng một trường đại học nhé. Sau này lại có thể đi học về cùng nhau. Như vậy anh có thể làm vệ sĩ của em. Bảo vệ em khỏi bị bắt nạt. Tôi mỉm cười đáp. Em vẫn chưa nghĩ xong, sẽ đăng ký trường đại học nào. Cuộc trò chuyện lần này xem như kết thúc trong im lặng. Anh không có được câu trả lời cuối cùng từ tôi. Khi rời đi mang theo chút tiếc nuối. 18 năm tình cảm tôi đều dành hết cho Vệ Thanh Hải. Nhưng từ nay tôi muốn sống là chính mình, nên tôi sẽ không học cùng trường với anh nữa. Ngày nhận được giấy báo trúng tuyển Đại học Lâm, tôi ngẩn ngơ rất lâu. Từ nay tôi và anh đã là người thuộc hai thế giới. Vào đại học chính là dấu mốc. Cắt đứt triệt để giữa tôi và anh. Anh cầm giấy báo của mình chạy sang nhà tôi. Nói là muốn xem giấy báo của tôi. Lam Nguyệt Như, đưa giấy báo của em đây, anh muốn ngắm một chút. Đây là của anh, em cũng xem đi. Anh cười rất rạng rỡ. Nhưng nụ cười ấy khắc sâu vào ký ức tôi, làm tôi trằn trọc không ngủ suốt đêm. Tôi bình thản đưa giấy báo trúng tuyển cho anh. Anh nhìn chằm chằm vào tên trường. Ánh mắt trợn to như không thể tin nổi. Lam Nguyệt Như, sao em lại không đăng ký học cùng trường với anh? Trong đáy mắt anh như có chút tổn thương. Tôi chỉ khẽ cười nhạt. Thầy cô nói chuyên ngành hội họa truyền thống ở đó phù hợp với em hơn. Tiến sát đến trước mặt tôi. Khoảng cách gần đến mức tôi có thể đếm từng sợi lông mi của anh. Nguyệt Như, nhìn anh đi, em vẫn còn để tâm đến những lời anh nói hôm đó sao? Có phải em vẫn trách anh, chưa bao giờ tha thứ? Hôm đó anh chỉ nói linh tinh thôi, em có thể quên nó được không? Tôi hiểu rằng mất đi tình yêu đã đủ đau rồi. Tôi không thể đánh mất cả lòng tự tôn. Nghĩ vậy, tôi thản nhiên nói, sớm quên rồi. Nghe tôi nói xong, sắc mặt anh lập tức thay đổi. Cuối cùng anh mím môi rời đi. Tối hôm đó, mẹ khóc và hỏi tôi có muốn thi lại không? Để năm sau thi vào đại học. Dù không đỗ ngành trọng điểm thì cũng là trường tốt. Dù sao thì gần nhà, dễ chăm sóc hơn. Tôi hiểu nỗi lòng của mẹ. Nhưng còn nỗi lòng của tôi thì sao? Tôi muốn quên anh, muốn làm lại từ đầu. Phải có một nơi thích hợp để quên đi tất cả. Tôi không trả lời, chỉ im lặng nhìn mẹ tha thiết. Mẹ là người hiểu con gái nhất trên đời. Chỉ cần một ánh mắt là hiểu được tôi nghĩ gì. Mẹ nói đã tra cứu rồi, Đại học Lâm rất tốt. Ngành hội họa truyền thống còn nổi tiếng hơn cả Đại học Kim. Con đến đó học thật tốt vào. Cố gắng thi liên thông thạc sĩ luôn nhé. Ba mẹ cũng sắp về hưu rồi. Nếu con muốn ở lại đó, ba mẹ sẽ chuyển đến sống cùng con. Ba cũng bước đến an ủi mẹ. Khóc gì, có Thanh Minh ở đó mà. Anh thấy Thanh Minh còn đáng tin hơn Thanh Hải. Nó luôn chăm sóc Tiểu Như. Có nó ở bên, con gái mình sẽ không bị ấm ức đâu. Khi đó tôi chỉ một lòng muốn rời xa Vệ Thanh Hải. Lúc chọn nguyện vọng, tôi hoàn toàn làm theo ý mình. Hoàn toàn quên mất nhà họ Vệ còn có một người con trai thứ 7. Người đó lại học đúng trường tôi đã chọn, Đại học Lâm. Có những chuyện có lẽ là số mệnh sắp đặt. Vòng vòng vèo vèo, rồi cũng gặp đúng người cần gặp. May mắn thay người đó không còn là Vệ Thanh Hải, mà là người luôn coi tôi như em gái mà yêu thương. Chị gái của Vệ Thanh Hải, người đến trước tôi một ngày. Tôi rất muốn ra tiễn chị ấy, nhưng nhớ lại những lời chị từng nói. Tôi lại không đủ dũng khí bước ra khỏi cửa. Chỉ dám len lén nhìn anh qua mắt mèo trên cánh cửa. Anh kéo theo một chiếc vali to đùng. Trên lưng đeo một chiếc ba lô lớn, đứng trước cửa nhà tôi suốt 2 phút đồng hồ. Tôi sợ anh phát hiện mình đang nhìn trộm. Vội vàng lấy tay che mũi miệng. Thậm chí không dám thở mạnh.
Mãi cho đến khi người nhà gọi anh mới nhấc chân rời đi. Tôi đứng phía bên này cánh cửa, lặng lẽ nhìn anh từng bước rời khỏi nhà. Từng bước một bước ra khỏi thế giới của tôi và anh cuối cùng đã chia xa. Tình cảm mà tôi mãi chẳng thể nói thành lời. Cuộc sống đại học bận rộn và hứng khởi. Tôi cố tình tham gia nhiều câu lạc bộ để phân tán sự chú ý. Không có việc gì thì đi làm tình nguyện, bận rộn như một con quay nhỏ. Chỉ có như vậy, tôi mới có thể kéo mình ra khỏi nỗi nhớ điên cuồng vì anh. Khi kỳ nghỉ đông sắp đến, anh lại nhắn tin cho tôi một lần, hỏi tôi khi nào sẽ về. Tôi suy nghĩ rất lâu, rồi gõ vài dòng trên màn hình điện thoại và gửi đi. Chưa có lịch cụ thể, dù sao cũng chẳng suôn sẻ, anh khỏi lo cho em. Chiều hôm đó, anh đăng một status trên WeChat. Chỉ có 5 chữ, chúng ta về nhà rồi. Kèm theo là một bức ảnh hai bàn tay nắm chặt nhau. Tôi đau lòng đến cực điểm, cầm điện thoại nhìn khung chat giữa hai người. Khóc như một đứa ngốc. Cuối cùng tôi xách vali một mình, vượt núi băng biển, bước lên chuyến về nhà. May mà kỳ nghỉ đông ở miền Bắc khá dài. Tôi có thể thoải mái ở nhà thêm vài ngày nữa. Đến Tết Nguyên đán, cuối cùng hai gia đình chúng tôi vẫn ăn Tết cùng nhau. Khoảng gần 9 giờ tối, anh cả gọi video tới, Lam Nguyệt Ngư, mau lại đây. Anh cả có chuyện muốn nói với em. Tôi ngoan ngoãn cầm lấy điện thoại của dì Vệ. Trong màn hình là Thanh Minh đang yên lặng nhìn tôi. Ánh mắt anh mang theo chút ấm áp, Tiểu Như. Anh theo giáo sư ra ngoài thực địa suốt thời gian qua, nên không kịp đón em. Ở trường em sống ổn chứ? Ổn lắm ạ, đã hơn 1 năm không gặp. Anh cả lại thêm phần chững chạc, trưởng thành. Đôi mắt ấy vẫn sáng như sao, ánh lên sự dịu dàng. Vệ Thanh Hải vốn đã rất điển trai, nhưng so với anh, Vệ Thanh Minh còn vượt trội hơn nhiều, đặc biệt là nốt ruồi lệ ở khóe mắt anh, khiến tôi đôi lúc có ảo giác rằng anh là một yêu tinh. Không quen ăn à? Sao lại gầy đi thế? Không đâu ạ, con khá thích đồ ăn miền Bắc. Món ngon nhất là thịt chiên giòn chua ngọt. Có lẽ câu nói ngây ngô ấy khiến anh cả bật cười. Anh nhướng mày, nở nụ cười rạng rỡ, dịu dàng vô hạn, mang theo sự nuông chiều tràn đầy. Khoảng tháng 3, tháng 4 anh sẽ về, mời em ăn món đó nhé. Cuộc gọi từ anh cả mang đến cho tôi thêm bao nhiêu niềm vui trong đêm giao thừa ấy. Những ngày hạnh phúc luôn trôi qua rất nhanh. Tôi còn chưa kịp cảm nhận gì, thì học kỳ mới đã bắt đầu. Học kỳ này bài vở nặng hơn hẳn so với kỳ trước. Tôi gạt bỏ mọi tạp niệm, toàn tâm toàn ý dồn sức vào học tập. Dần dần, tôi nhận ra lòng mình trở nên an yên. Tôi tham gia một cuộc thi do khoa tổ chức. Không ngờ lại đạt thứ hạng rất cao, khiến cả khoa phải xôn xao. Giáo sư khách mời cực kỳ khen ngợi tranh của tôi. Ông yêu cầu tôi vẽ một bức hoa nở phú quý theo cách hiểu của mình. Ông nói nếu vẽ tốt, sẽ đưa tác phẩm đi triển lãm ở một cuộc trưng bày nào đó. Còn nói sẽ nhận tôi làm nghiên cứu sinh. Vị giáo sư này có địa vị cực kỳ cao trong giới hội họa truyền thống, được ông trực tiếp hướng dẫn vẽ. Chính là vinh dự lớn nhất đối với sinh viên ngành hội họa. Vì thế tôi dành hơn 1 tháng mới hoàn thành bức tranh ấy. Khi mang tranh đến giao cho giáo sư, ông đang họp video với ai đó. Tôi định lùi lại, nhưng giáo sư vẫy tay gọi tôi vào. Ông cầm bức tranh, giơ lên trước màn hình cho đối phương xem, bảo người bên kia đánh giá thử. Sau khi cuộc họp kết thúc, giáo sư nói muốn tôi kết bạn với một nam sinh bên phía đối diện. Nói tranh của hai chúng tôi mỗi người một vẻ, có thể bổ sung cho nhau, bảo tôi nên trao đổi nhiều hơn về hội họa truyền thống. Ban đầu tôi không muốn, nhưng giáo sư lại chẳng hỏi ý kiến tôi, trực tiếp cầm lấy điện thoại, mở mã QR của tôi giơ lên trước ống kính. Giây tiếp theo, một giọng nam trầm ấm và vô cùng quen thuộc vang lên bên tai tôi. Thưa giáo sư, em đã có kết bạn với cô ấy rồi. Giáo sư đưa điện thoại ra trước mặt tôi. Có chút nghi hoặc, hai em quen nhau à? Thấy người đó, tôi bật cười. Là anh cả. Anh đang ở đầu bên kia màn hình, dịu dàng mỉm cười nhìn tôi. Đó là anh cả của em. Tôi vui vẻ đáp lại giáo sư. Nụ cười của anh cả vẫn dịu dàng như vậy, vẫn luôn yêu chiều tôi như trước. Ngoan ngoãn học hành nhé, anh sẽ sớm về mời em ăn món ngon. Những ngày sau đó, giáo sư đi đâu cũng khen ngợi năng khiếu nghệ thuật của tôi. Trong lời ông ấy, tôi trở thành một thiên tài hiếm có khó tìm. Gần như chỉ sau một đêm, tôi đã trở thành nhân vật nổi bật nhất của khoa,
thậm chí là cả trường. Luôn nằm trong top 3 bảng xếp hạng gương mặt tiêu biểu của trường. Hầu như ai cũng biết tôi là ai. Tôi và anh cả cũng bắt đầu trò chuyện nhiều hơn. Phát hiện ra anh là người rất hài hước. Sở thích lại giống tôi đến lạ. Chúng tôi nói chuyện rất hợp gu. Ở bên anh rất nhẹ nhàng, thoải mái. Nhờ theo dõi mạng xã hội, tôi phát hiện ra Vệ Thanh Hải gần như ngày nào cũng khoe cuộc sống ngập tràn hạnh phúc. Cứ thế bị phát cơm chó hết lần này đến lần khác, khiến tôi nghẹn đến không nói nên lời. Tôi muốn lấy món lòng xe điếu anh cả hứa mời để an ủi bản thân, nhưng ngày anh cả về cứ bị hoãn hết lần này đến lần khác. Tôi đành đi ăn với bạn cùng phòng 2 lần cho đỡ thèm. Mùa hè năm đó, anh không còn liên lạc với tôi cũng không chủ động tìm anh. Một lần nữa tôi xách hành lý một mình, lên đường trở về nhà. Tôi nghĩ, mình đã quen với những ngày không có anh rồi, tôi đang học cách trưởng thành trong cô độc. Ngày thứ 2 sau khi về nhà, dì Vệ mời cả nhà tôi đi ăn. Tôi đến muộn một chút. Lúc vào phòng riêng chỉ còn một chỗ trống dành cho tôi. Tôi còn chưa kịp ngồi xuống, thì anh ấy đã cất lời, Lam Nguyệt Như, con gái đúng là dề già, cả nhà đang đợi em đấy. Tôi vừa định đáp lại, thì bắt gặp một cảnh tượng khiến lòng tôi đau thắt. Đau đến mức gần như không thở nổi. Nửa năm không gặp, anh ấy chững chạc hơn hẳn, trong mắt anh lấp lánh thứ cảm xúc dịu dàng khó nói. Một cô gái mỉm cười e thẹn, tựa đầu lên cánh tay của Vệ Thanh Hải. Vệ Thanh Hải nắm lấy tay cô ấy, giữa hai người không hề có chút khoảng cách nào. Ánh mắt anh khi nhìn Hoa Nhụy dịu dàng và ngọt ngào vô cùng. Hoa Nhụy, đây chính là cô bé hàng xóm anh hay kể với em đấy. Lam Nguyệt Như, em có thể gọi cô ấy là chị dâu. Tiểu Như, em không biết đâu. Hồi nhỏ suốt ngày bám theo anh, suýt nữa thì làm anh phát điên. Tiểu Như, đây là bạn gái anh, sau này sẽ là chị dâu em đấy. Bây giờ bắt đầu gọi trước đi là vừa rồi. Hoa Nhụy đỏ bừng cả mặt. Cô ấy vùi mặt vào ngực Vệ Thanh Hải. Nụ cười của cô ấy thật rạng rỡ, chỉ nhìn dịu dàng như thế, cũng đủ khiến người khác sinh ra cảm giác muốn bảo vệ. Tôi biết nói gì đây, chỉ còn biết cười ngốc nghếch cho qua. Đợi ăn uống xong xuôi, tôi đặt đũa xuống, chào các bậc trưởng bối rồi rời khỏi bàn. Tôi không muốn nhìn họ thể hiện tình cảm, đành lặng lẽ rời đi một mình. Thời gian nghỉ hè trôi qua rất nhanh. Dưới những lời dặn dò không ngớt của mẹ và ánh mắt lưu luyến của cha, tôi lại một lần nữa lên đường. Không hiểu vì sao, Vệ Thanh Hải và Hoa Nhụy cứ nhất quyết đi cùng ngày với tôi. Tôi thì chẳng bận tâm. Đi chung thì đi chung, có gì đâu, dù gì cũng chỉ là đoạn đường. Từ nhà ra sân bay mà thôi, bởi lẽ con đường đời giữa tôi và Vệ Thanh Hải đã sớm cắt đứt. Vừa xuống xe ở sân bay, anh cả gọi video đến. Tôi không nghĩ nhiều, tìm một chỗ rồi nhận cuộc gọi, thì ra Học viện Văn đang liên kết với vài trường đại học danh tiếng, tổ chức một cuộc thi hội họa với ban giám khảo là các bậc thầy quốc họa nổi tiếng, các trường có thể lập đội tham dự. Anh hỏi tôi có muốn tham gia không? Nếu tôi muốn, anh ấy sẽ lập đội cùng tôi. Hội họa truyền thống là đam mê của tôi, được thi cùng anh cả đúng là điều tôi cầu còn không được. Thế nên tôi lập tức đồng ý ngay. Trước khi dập máy, anh nói anh đã về trường. Khi tôi tới nơi, anh sẽ ra đón tôi. Nghĩ đến chuyện lần này, không phải một mình vác hành lý nặng nề về ký túc, tôi thấy lòng vui hẳn lên, vì thế mà tôi mỉm cười. Vệ Thanh Hải lạnh lùng hỏi, cô đang gọi video với ai vậy? Tôi đáp dửng dưng, liên quan gì đến anh, người anh không quen đâu. Hoa Nhụy đứng bên đột nhiên chen vào. Cần gì phải hỏi, nói chuyện vui vẻ vậy, chắc chắn là bạn trai rồi. Có điều này bạn trai cũng dở quá, hè 2 tháng trời, không thấy tới thăm một lần à? Anh xem Thanh Hải rảnh là ở bên tôi ngay, thế mới gọi là bạn trai chứ. Tôi lười đôi co, coi như không nghe thấy, lặng lẽ xách hành lý đi. Nhưng kiểu so sánh như vậy, chỉ làm tôi thấy bị kéo tụt đẳng cấp. Máy bay hạ cánh vào chiều tối. Tôi vừa mở điện thoại ra, đinh đinh mấy tin nhắn ùa đến, toàn bộ đều đến từ một người, Vệ Thanh Hải. Tiểu Như, em hạ cánh chưa? Tiểu Như, em hạ cánh chưa? Tiểu Như, hành lý của em chắc nhiều lắm, có ai ra đón em không? Tiểu Như, tránh xa con trai một chút. Em dễ tin người như vậy, anh sợ em bị tổn thương. Người nói sợ tôi tổn thương, thật ra đã khiến tôi đau đến tê dại cả tâm hồn. Tôi lần lượt xóa hết những tin nhắn đó, chỉ trả lời 4 chữ, đã đến, đừng lo. Ngay lập tức anh ta trả lời lại, rồi liên tục gửi thêm vài đoạn tin nhắn thoại rất dài. Tôi chẳng buồn nghe,
xóa hết sạch, rồi cất điện thoại vào trong ba lô. Sự quan tâm đến muộn chẳng khác gì cỏ dại vô nghĩa. Anh cả đứng đợi tôi trước chiếc SUV màu đen. Nụ cười dịu dàng, dáng người cao ráo, vững chắc lên vẻ điềm đạm, chững chạc. Thấy tôi bước ra, mắt anh sáng rực lên, bước nhanh về phía tôi, kéo lấy hành lý. Bàn tay lớn xoa mạnh lên đầu tôi. Lâu quá không gặp rồi, Tiểu Như cao lên rồi đấy. Tôi ngượng ngùng rụt cổ lại. Nghiêng đầu, ngước mắt nhìn anh. Anh cả cũng càng ngày càng đẹp trai. Được Tiểu Như khen. Anh thật vinh hạnh biết bao. Anh bật cười sảng khoái. Cất hành lý vào cốp xe. Rồi mở cửa ghế phụ cho tôi ngồi. Tiện tay thắt dây an toàn giúp tôi. Lúc thắt dây, khoảng cách giữa chúng tôi rất gần, tôi ngửi thấy hương thơm thoang thoảng của gỗ thông trên người anh. Mùi thơm nhẹ nhàng, thanh khiết. Sao lại gầy thế này? Không ăn uống đàng hoàng à? Anh cả nghiêng đầu hỏi tôi. Tôi nhất thời không tìm được câu trả lời thích hợp. Chỉ biết cười trừ rồi xoa má. Anh à, đã 2 năm rồi, sao anh còn nhớ dáng vẻ trước kia của em chứ? Con gái mà, chuyện giảm cân là cả đời đấy. Anh cả liếc nhìn tôi một cái, rõ ràng không tin lời tôi nói. Nhìn em chẳng có tí sức sống nào. Anh không quan tâm em giảm cân hay gì đi nữa. Kể từ hôm nay, anh sẽ vỗ béo em về như cũ cho bằng được. Chuẩn bị tinh thần đi. Kỳ nghỉ này, ký túc xá vắng người bám bụi dày. Bạn cùng phòng phải đến ngày mai mới về. Tôi sắn tay áo, bắt tay vào dọn dẹp. Khi sắp xếp mọi thứ xong cũng đã gần 7 giờ tối. Lúc ấy anh cả gửi cho tôi 2 tệp tài liệu. Anh lại gọi video đến. Anh nói 2 tài liệu đó là phác thảo ý tưởng cho cuộc thi. Nhưng mới chỉ là khung sườn. Anh muốn tôi xem thử có ý nào mới mẻ để bổ sung. Rồi cùng hoàn thiện với anh. Tôi nói, để lát nữa được không? Em vừa dọn xong ký túc xá, mệt lắm rồi, muốn nghỉ chút đã. Em thật sự hơi kiệt sức rồi đó. Anh cười toe toét, để lộ hàm răng trắng đều. Chương trình vỗ béo bắt đầu từ bữa tối này nhé. Anh sẽ xuống dưới đón em đi ăn. Ăn xong về nghỉ cũng chưa muộn, tôi cũng đói nên gật đầu đồng ý. Nhưng từ chối để anh tới đón. Tôi tự đi đến điểm hẹn. Khoảng 7 giờ tối. Tôi đến chỗ đã hẹn, vừa bước vào cửa nhà hàng. Bên cửa sổ có một người đàn ông đứng dậy vóc dáng cao ráo. Anh nói gì đó với người ngồi cùng bàn. Rồi bước thẳng về phía tôi. Anh cả mỉm cười nói với tôi. Anh đang tính ổn định chỗ ngồi rồi đi đón em. Anh cả, anh lại cao thêm rồi phải không? Cao quá trời luôn. Tôi vừa nói xong đã thấy hối hận, máu dồn hết lên mặt, nóng bừng cả người. Anh cả hơn 20 rồi mà, sao có thể còn cao thêm? Thật sự là lỡ lời quá rồi. Anh cả chắc không ngờ tôi lại mở lời, bằng một câu ngốc nghếch đến thế. Anh ấy giữ người trong thoáng chốc rồi bật cười. Nụ cười dịu nhẹ ấy, tựa như đóa hồng đen nở rộ trong bóng tối. Vừa quyến rũ vừa đầy nguy hiểm. Tôi nhìn anh mà đơ người ra, vẫn biết anh rất đẹp trai, nhưng không ngờ khi anh cười lại cuốn hút đến thế, đẹp đến mức khiến người ta ghen tị. Đôi mắt anh như cả bầu trời sao. Long lanh như ánh nước, rực rỡ như dải ngân hà. Có đẹp không? Anh cả hỏi nhỏ. Đẹp lắm, tôi đáp ngay. Anh cả là người đẹp trai nhất. Tôi gật đầu vô thức, hôm nay tôi mới nhận ra, hóa ra tôi đúng là một con nghiện nhan sắc chính hiệu. Minh ca, mau dẫn mỹ nữ tới đây nào. Lẩu sôi hết cả rồi kìa. Anh dẫn tôi đi tới bàn, giới thiệu mọi người với tôi. Wow, Linh Đại có mỹ nữ thế này hả? Sao mình không biết nhỉ? Anh thật là nhỏ mọn quá đi. Không chịu giới thiệu sớm cho bọn này. Mỹ nữ ơi, sao không giới thiệu tụi anh sớm hơn chút? Mỹ nhân ơi, xin mạo muội hỏi một câu, nhà em còn chị em gái nào nữa không? Chị em ruột, chị em họ hàng gì cũng được. Minh ca ơi, em không muốn làm anh em với anh nữa, đổi làm em rể được không? Anh cả cười mắng bọn họ một trận. Làm sao có thể tùy tiện? Tiểu Như là cô gái xuất sắc thế cơ mà. Trước những lời trêu đùa có thiện ý ấy, tôi căng thẳng đến mức lòng bàn tay toát mồ hôi. Dù tôi vốn có tính cách khá hướng ngoại, nhưng đây là lần đầu gặp mặt. Lại là một đám con trai. Tôi thực sự chẳng thấy thoải mái chút nào, đừng nói bừa. Làm cô bé sợ bỏ chạy, các cậu phải chịu trách nhiệm đi tìm về đấy. Khi nói câu ấy, anh cả đang cúi đầu bóc tôm cho tôi. Bóc xong từng con, anh lại nhẹ nhàng đặt vào đĩa của tôi, thấy tôi ăn từng con một. Anh đều nở nụ cười hiền dịu. Anh cả luôn đối xử dịu dàng như thế với tôi. Từ nhỏ đến lớn vẫn luôn như vậy.
Anh không cấm đoán bạn bè đến gần tôi, nhưng luôn dõi theo cảm xúc của tôi từng chút. Chỉ cần có bất kỳ điều gì khiến tôi bối rối, anh nhất định sẽ đứng ra kịp lúc. Anh hiểu rõ tôi thích gì và không thích gì. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Từ đó, các bạn anh dù trêu đùa vẫn rất chừng mực. Ai nấy đều quan tâm tới tôi. Bữa cơm tràn ngập tiếng cười nói. Không khí vui vẻ đã giúp tôi dần thư giãn. Chỉ cần có anh cả bên cạnh, tôi luôn thấy nhẹ nhàng, thoải mái. Nói chung bữa ăn đó tôi vô cùng mãn nguyện. Lúc trở về thì bên ngoài đang mưa. Tiết trời mùa thu se lạnh ùa đến. Tôi vô thức vòng tay ôm lấy người, rùng mình. Ngay giây sau, một chiếc áo khoác mang hơi ấm phủ lên vai tôi. Mùi thuốc lá nhàn nhạt lảng vảng nơi đầu mũi. Khoác áo của anh cả, cứ như đang được anh ôm vào lòng vậy. Mặt tôi bỗng đỏ bừng. Nóng ran hết cả lên, tôi muốn trả lại áo khoác. Cảm giác này thân mật quá mức, anh cả đã sớm đoán được ý tôi, ấn vai tôi rồi nói, cứ mặc đi. Không phải lần đầu đâu mà, cảm cúm thì ảnh hưởng tới cuộc thi đó. Lý do này đúng là quá cao tay, cuối cùng tôi bị anh dỗ dành mà đành chấp nhận. Dù sao thì cuộc thi cũng rất quan trọng với tôi. Những ngày sau đó, ngoài giờ học, tôi gần như đắm mình vào việc sáng tác. Cuộc sống tuy đơn giản, nhưng không hề nhàm chán, anh cả lấy cớ để tiện trao đổi. Đã chừa sẵn cho tôi một chỗ ngồi riêng trong phòng vẽ của viện nghiên cứu, tôi có thể đến đó bất cứ lúc nào, thế là tôi trở thành nữ sinh đầu tiên. Và cũng là người duy nhất có thể tự do ra vào viện nghiên cứu của Linh Đại, khiến không ít nữ sinh ngưỡng mộ anh cả phải lặng lẽ ghen tị. Nhưng anh cả thật sự đã biến việc đưa tôi đi ăn thành một phần không thể thiếu trong ngày. Đến giờ ăn, bất kể tôi đang ở đâu hay làm gì, anh cũng sẽ lập tức xuất hiện. Dẫn tôi đi ăn cho bằng được, có anh cả bên cạnh, tôi giống như đứa trẻ nhỏ. Vui vẻ tận hưởng sự chăm sóc chu đáo của anh. Nhưng ông trời dường như chẳng cho tôi sống yên ổn được lâu. Ngay trước ngày hoàn thành bản nháp dự thi, tôi lại bất ngờ nhận được cuộc gọi video từ Vệ Thanh Hải. Tiểu Như, em đang làm gì đó? Anh ta cười rất tươi, trong ánh mắt tràn đầy niềm vui. Gương mặt đó vẫn đẹp như thuở tôi từng yêu. Nhưng tôi sẽ không bao giờ để trái tim mình rung động lần nữa. Có chuyện gì sao? Tôi lạnh lùng đáp lại, khiến nụ cười trên mặt anh ta lập tức tắt ngấm. Anh ta nghiêm túc nói, anh có chuyện muốn nhờ em chuyện gì? Tôi nhíu mày. Linh cảm chẳng lành, từ nhỏ đến lớn, đây là lần đầu tiên anh ta dùng chữ nhờ với tôi. Hoa nhị của trường anh, sắp có chuyến giao lưu với Linh Đại mình. Ngày kia cô ấy sẽ đến trường em. Cô ấy chưa từng đi xa, cũng chưa từng sống một mình ở nơi xa lạ. Anh sợ cô ấy không xoay sở được, muốn nhờ em chăm sóc cô ấy một chút. Nghe đến đây, thành thật mà nói, tôi chẳng muốn đồng ý chút nào. Nói trắng ra là bạn gái ai người nấy lo. Tôi đâu có nghĩa vụ gì, làm phiền em rồi, Tiểu Như. Anh ta vẫn giữ nguyên vẻ mong chờ, lại hỏi tôi một lần nữa. Ngay khi đó Hoa Nhị lập tức chen vào tìm sự hiện diện. Hi, Tiểu Như, em ngoan lắm, sẽ không gây phiền cho chị đâu. Trải qua 10 phút năn nỉ không ngừng nghỉ từ hai người, cuối cùng tôi cũng mềm lòng mà gật đầu đồng ý. Sáng hôm sau, anh cả dẫn tôi đi ăn bánh bao hấp nhân hẹ trứng, món tôi thích nhất, còn có cháo bột ngô thơm ngọt. Nhưng nghĩ đến việc Hoa Nhị sắp tới, có nhân bánh là hẹ trứng mà tôi thích nhất, cùng với cháo ngô thơm dẻo, nhưng nghĩ đến việc Hoa Nhị sắp đến, lòng tôi bỗng thấy khó chịu vô cùng, đến cả khẩu vị cũng giảm sút rõ rệt. Ăn mới được 2 cái đã thấy ngán. Anh cả ngồi đối diện tôi, nhẹ nhàng hỏi sao lại ăn ít thế, sao chỉ ăn có vậy? Hoa Nhị sắp đến rồi đó, tôi không thích cô ta. Hoa Nhị là ai? Cô ta đến thì liên quan gì đến em? Anh cả hoàn toàn không hiểu, không thể lý giải tâm trạng chán nản của tôi. Tôi bĩu môi, em không tin đâu. Cô ta là bạn gái của em trai anh mà, tương lai chẳng phải sẽ là người một nhà sao? Anh đừng nói là anh không biết chuyện đó nha. Ánh mắt anh cả thoáng qua tia không thể tin. Đừng đùa kiểu đó. Em với Thanh Hải là hôn ước từ nhỏ kia mà. Cả đời này nó không thể có bạn gái khác đâu. Nhìn vẻ ngây ngô của anh cả, tôi bỗng không biết nên mở lời thế nào. Anh à, em không nói dối đâu, em với Thanh Hải chưa bao giờ bắt đầu cả. Nhưng lại kết thúc triệt để vào mùa trung thu năm lớp 12. Hoa Nhị là bạn cùng khóa với bọn em. Lên lớp 12 thì cô ấy quen Thanh Hải. Giờ cả hai đang học ở Kim Đại.
Thanh Hải có vẻ rất thích cô ta. Anh cả đặt đũa xuống. Ánh mắt không thể tin được nhìn tôi chằm chằm. Dường như đang xác nhận lời tôi vừa nói có thật không. Có lẽ trong mắt anh, chuyện tôi vừa kể vốn dĩ không thể xảy ra. Ban đầu tôi còn có thể bình tĩnh đối mặt với anh. Nhưng khi ký ức cũ ùa về trong đầu, tôi bỗng thấy tủi thân, nước mắt trào ra không kịp ngăn. Tôi đã cố gắng kiềm chế, nhưng vẫn không kiềm được. Anh cả thấy tôi khóc, vội vàng lấy khăn giấy lau nước mắt. Tôi cầm lấy khăn giấy, khóc không thành tiếng. 2 năm qua, những lúc đau đớn tuyệt vọng, tôi cũng từng khóc vài lần. Nhưng lần nào cũng phải dè chừng, chưa từng được khóc thỏa thuê như lúc này. Chỉ trước mặt anh cả tôi mới có thể không giấu giếm gì, khóc ra hết mọi tủi hờn, mọi nỗi đau trong lòng. Anh cả, anh ấy không thích em không nhưng lại còn muốn em chăm bạn gái cho anh ấy. Như vậy thì quá bất công rồi. Thật quá đáng. Chúng tôi gây ra không ít náo động, khiến không ít người trong quán quay sang nhìn. Thấy vậy, anh cả liền ôm tôi rời khỏi tiệm ăn sáng, dẫn tôi tới một góc yên tĩnh, tựa đầu tôi vào vai anh ấy. Nếu thấy tủi thân thì cứ khóc cho thỏa, vai anh cả cho em mượn đấy. Anh không nói gì thêm, chỉ lặng lẽ ngồi cạnh bên tôi, lặng lẽ bầu bạn. Bàn tay anh ấm áp và khô ráo luôn dịu dàng xoa nhẹ mái đầu tôi. Ngón tay trỏ khẽ lau đi những giọt lệ còn vương. Anh cả dùng cách riêng để lặng thầm an ủi tôi. Tôi khóc một hồi lâu, những uất nghẹn dồn nén bấy lâu cũng được giải tỏa phần nào. Cảm giác nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Lúc ấy giọng anh cả khẽ vang lên, trầm thấp đầy day dứt. Dạo này anh bận chuyện học hành nên chẳng mấy quan tâm đến nhà. Không ở bên em những lúc em cần nhất. Là lỗi của anh xin lỗi, Tiểu Như. Anh xin lỗi nhé. Anh xin lỗi gì chứ? Có phải lỗi của anh đâu. Ánh mắt anh đầy thương xót. Sâu trong đó là một dòng nước ấm áp như mùa thu. Tiểu Như chắc em đã buồn nhiều lắm nhỉ? Vệ Thanh Hải thật là tên khốn. Giờ thì ổn hơn rồi. Không còn đau như trước nữa, chuyện cũng qua lâu rồi mà. Lúc đó đúng là đau đến chết đi sống lại, nhưng giờ em ổn rồi. Tiểu Như ngoan lắm. Có muốn tâm sự cùng anh không? Anh luôn là người lắng nghe tốt nhất của em. Tôi khịt khịt mũi, liếc nhìn điện thoại. Còn chưa đến nửa tiếng nữa là vào học. Không kịp đâu, và tôi cũng chẳng muốn khơi lại những hồi ức chẳng đáng nhớ ấy. Anh à, em không muốn nói nữa được không? Được chứ? Chỉ cần Tiểu Như vui, cái gì cũng được. Đi thôi, sắp vào học rồi, nhớ kỹ nhé Tiểu Như, dù có chuyện gì xảy ra, anh cả vẫn luôn ở bên em. Sao anh lại tốt với em? Tay anh khựng lại nơi vai tôi, dường như có cảm xúc gì đó, lặng lẽ dâng trào nhưng nhanh chóng bị anh đè nén. Vẫn là anh cả ấm áp, đáng tin như ngày nào. Vì Tiểu Như của chúng ta xinh đẹp dễ thương, dĩ nhiên xứng đáng nhận được mọi điều tốt đẹp nhất rồi. Sau đó anh cả đưa tôi đến tận cửa lớp, chờ đến khi tôi ổn định chỗ ngồi, anh mới yên tâm rời đi. Chiều hôm đó, dù không hề muốn, tôi vẫn đúng giờ ra đón người. Lâm Nguyệt Như, cậu thật sự đến Hoa Nhị vẫn khó ưa như mọi khi. Cậu đúng là chiều theo ý Thanh Hải hết. Mau giúp tớ xách cái này đi, tay tớ mỏi lắm rồi. Hoa Nhị vẫn như mọi khi, khiến người ta khó ưa. Cô ta đúng là nói gì Vệ Thanh Hải cũng nghe theo hết. Cậu mau giúp tớ xách cái này, mỏi tay đến tê dần rồi đây này. Cô không buồn liếc lấy một cái, chuyện cũ còn chưa quên, đã đòi say khiến người ta được đón thế này là đã quá nhân nhượng rồi. Muốn cô phục vụ thêm nữa không có cửa. Hoa Nhị nhìn cô lên xe với gương mặt lạnh tanh. Bị bỏ lại phía sau, tức đến dậm chân. Cuối cùng vẫn là cô ta, tự mình, xách hành lý nhét vào cốp sau của chiếc taxi. Học hơn năm rồi, mà vẫn không có nổi một chiếc xe sao? Còn phải đi taxi nữa à? Taxi vừa bẩn lại vừa hôi, cô lạnh giọng đáp. Không ngồi thì xuống. Không ai mời cô lên cả. Tưởng tôi dễ bắt nạt lắm sao? Cô ta cứ lải nhải mãi không ngừng. Lâm Nguyệt Như, cậu bắt nạt tớ. Rõ ràng đã hứa với Thanh Hải sẽ chăm sóc tớ. Cậu tin không? Tớ sẽ gọi cho anh ấy ngay bây giờ. Cô giơ điện thoại lên, suýt nữa chạm vào mặt Hoa Nhị. Nè, Thanh Hải là ba cô chắc. Chuyện gì cũng phải báo cáo với anh ta hả? Mau gọi đi, gọi ngay đi. Điện thoại cô hết pin thì tôi cho mượn. Tài xế chắc chưa từng gặp người nào như cô. Cũng chưa thấy ai như Hoa Nhị. Không biết xấu hổ, không biết tự lượng sức, chỉ biết cười trừ. Hoa Nhị bị mất mặt đến đỏ bừng. Vừa xấu hổ vừa tức giận, cả người như phát điên. Tới trường,
Xe phía sau cũng dừng lại, là nhóm học sinh trao đổi đi cùng Hoa Nhụy. Tôi vừa tiễn cô ta vào ký túc, đang định quay lưng thì cô ta lại gọi tôi, Lâm Nguyệt Như. Tớ đói rồi, cậu mời tụi tớ ăn lẩu đi. Văn Ngôn, tôi có hơi bất ngờ. Đúng đó, tớ với bạn cùng lớp tổng cộng 7 người, tụi tớ đâu quen đường ở đây, cậu dẫn đi nha. Tôi thật sự cạn lời với kiểu đòi hỏi chơi cháo đó. Chưa từng thấy ai đi ăn xin mà oai phong vậy, tôi chẳng buồn nói gì, chỉ buông một câu không có thời gian, rồi xoay người rời đi. Mấy ngày sau đó, không rõ có phải vì bị tôi dội gáo nước lạnh, Hoa Nhụy lại lạ thường im hơi lặng tiếng. Chẳng thèm đến quấy rầy nữa. Tôi còn ngỡ cuối cùng cô ta cũng biết xấu hổ. Muốn sửa đổi thật rồi. Cho đến tối hôm đó, khi tôi đến viện nghiên cứu tìm anh cả, đi ngang vườn nhỏ, không ngờ cô ta mấy ngày liền không đến làm phiền. Tôi vừa mừng vừa thấy khó hiểu. Tưởng rằng cuối cùng Hoa Nhụy cũng tự biết xấu hổ. Muốn sửa sai, thay đổi bản thân. Cho đến tối hôm đó tôi đến viện nghiên cứu tìm anh cả. Lúc ngang qua vườn hoa nhỏ, lại nghe thấy giọng của Hoa Nhụy. Tò mò, tôi lén lút bước tới gần. Nào ngờ, lại thấy Hoa Nhụy đang ôm hôn một người đàn ông. Tôi suýt chút nữa hét lên vì sốc. Vội đưa tay bịt miệng, chỉ sợ vô ý phát ra âm thanh, làm kinh động đến đôi tình nhân kia. Hậu quả mà nghĩ thôi đã thấy đáng sợ. Tôi hoảng hốt quay đầu bỏ chạy. Chạy một mạch vào trong tòa nhà nghiên cứu. Tôi vẫn không hiểu nổi, Hoa Nhụy với người kia rốt cuộc là gì của nhau. Bọn họ đã qua lại từ bao giờ? Liệu Vệ Thanh Hải có biết chuyện này không? Lòng người tham lam thật đáng sợ. Hoa Nhụy đúng là quá mức tham lam, đã có bạn trai như Vệ Thanh Hải thương yêu hết mực. Vậy mà vẫn còn đi bắt cá hai tay. Lòng người thật khó dò. Lén lén lút lút làm gì thế? Giọng anh cả bất ngờ vang lên sau lưng. Tôi giật mình, vội lao đến bịt miệng anh. Dùng sức đẩy anh trở lại hành lang. Anh cả không hiểu chuyện gì xảy ra, ngoan ngoãn để tôi đẩy đi như gió thổi. Để tránh tôi ngã. Anh còn đưa tay giữ lấy cánh tay tôi. Ánh mắt thì cứ không ngừng đảo quanh tìm hiểu. Mãi đến khi vào phòng vẽ, tôi mới chịu bỏ tay khỏi miệng anh. Anh cả lại đỏ mặt. Trong đáy mắt đen nhánh dường như ẩn hiện ánh lửa. Lúc này tôi mới nhận ra, hành động khi nãy của tôi với anh thật sự quá thân mật. Phòng vẽ rất rộng, tôi đứng chết chân như kẻ ngốc ở cửa. Tay phải siết chặt góc váy. Nhiệt độ nơi lòng bàn tay vẫn còn lưu lại hơi ấm của anh. May mà Lâm Phong đi vệ sinh quay lại. Cứu vãn sự lúng túng của tôi ép bản thân phải quên đi tình huống ngượng ngùng đó. Đặt cẩn thận bản phác họa lên bàn. Trình bày ý tưởng thiết kế của bức tranh này. Cùng với hiệu ứng thị giác mà tôi muốn đạt được. Anh cả chăm chú lắng nghe tôi nói. Trong mắt anh ngập tràn sự tán thưởng. Con bé này từ nhỏ đã luôn khiến người ta tự hào. Chúng tôi bàn luận về bản vẽ đến gần 11 giờ. Anh cả lo lắng không yên khi để tôi về một mình. Anh cả nhất định phải đưa cô về tận nơi, vẫn là con đường lúc đến. Khi đi ngang qua vườn hoa nhỏ, cô giả vờ vô tình liếc ngang liếc dọc. Tìm kiếm đôi tình nhân kia. Đáng tiếc nơi đó sớm đã không còn ai. Tiểu Như, tối nay sao cứ như lén lút thế? Có phải có chuyện gì giấu anh không? Cô bĩu môi, liếc trắng anh một cái. Chạy vài bước rồi nhảy phóc lên lưng anh cả. Ra sức đấm đấm vai anh. Đổi lại là tiếng cười vang sảng khoái của anh cả. Anh cõng cô. Đi qua khuôn viên trường trong đêm muộn. Trên con đường yên tĩnh, cảm giác như trở về thời thơ ấu. Khi cô mệt, anh sẽ cõng cô về nhà, từng bước đi dưới ánh hoàng hôn. Anh cả, mấy hôm nay anh có gặp Hoa Nhụy không? Cô nằm trên lưng anh. Hai tay vân về tay anh, nghịch ngợm thổi hơi. Thân thể anh cả cứng đờ như đá. Giọng trả lời có chút không ổn định. Gặp cô ta làm gì, nuôi một con heo như em là đủ rồi. Đâu còn thời gian tiếp khách. Câu nói của anh thật êm tai, nghe mà cô thấy vui lạ. Dù gì cũng là em dâu tương lai của anh đấy. Muốn em giới thiệu luôn cho anh không? Anh chỉ cần lo vợ tương lai của mình thôi, vợ người khác, anh không hứng thú. Vậy vợ tương lai của anh đâu rồi? Em có quen không? Cô hỏi dồn. Anh cả chỉ cười khẽ, giọng đầy ẩn ý. Là ai vậy anh mau nói cho em biết người anh thích đi. Có phải là bạn học của em không? Suốt quãng đường, cô dùng mọi chiêu trò. Ép anh nói ra tên người con gái mà anh để ý. Nhưng anh lại kiên quyết như thép, dù cô có làm gì cũng chỉ nhận được một câu. Sau này em sẽ biết,
Thôi thì sau này biết cũng được. Ít nhất em có thể độc chiếm anh thêm thời gian. Sáng hôm sau, cuối cùng cô cũng kể cho anh nghe chuyện của Hoa Nhụy. Anh cả nói sẽ xử lý ổn thỏa. Bảo cô đừng bận tâm đến chuyện của Vệ Thanh Hải nữa. Và cô cũng ngoan ngoãn làm theo, từ đó càng thêm dựa dẫm vào anh. Cô một mình chiếm trọn tất cả thời gian rảnh rỗi của anh cả. Trở thành một miếng cao dán, dính chặt trên người anh mọi lúc mọi nơi. Có đôi khi anh bận quá, 2-3 ngày không gặp nhau, cô liền cảm thấy trong lòng trống trải bất an. Đôi khi anh cả quá bận rộn, 2-3 ngày không gặp mặt, cô liền cảm thấy bất an trong lòng. Cứ như thể thiếu mất điều gì đó. Anh cả dường như hiểu rõ tâm trạng của cô. Dù bận thế nào đi nữa, cũng luôn tranh thủ thời gian gọi điện cho cô. 3 bữa một ngày chưa từng lỡ hẹn. Trước khi Hoa Nhụy về, cô ta từng tìm gặp cô, nắm chặt tay cô, khóc lóc giải thích rằng giữa cô ta và người đàn ông đó hoàn toàn trong sạch, nhưng cô chẳng buồn nói thêm lời nào. Tiễn cô ta lên máy bay xong, cô nhắn cho Vệ Thanh Hải một tin, bảo rằng một người bạn trai đúng nghĩa phải luôn quan tâm đến bạn gái, phải giữ cô ấy bên mình. Cô thật sự quá mềm lòng. Lại còn tốt bụng nhắc nhở anh ta, còn việc anh ta có hiểu hay không, cô cũng hết cách rồi. Chuyển mắt đã đến kỳ nghỉ Quốc khánh. Ban đầu cô đã bảo với ba mẹ sẽ không về nhà mà đi du lịch cùng Trương Tử Kỳ, bạn cùng phòng và bạn học đàn, nhưng anh cả đột ngột báo rằng thời gian thi bị dời lên. Họ phải hoàn tất mọi công việc trước ngày mùng 4. Nếu không sẽ không kịp gửi bài dự thi. Thế là cô đành ngậm ngùi, quay về Nghiễn Nguyên để hoàn tất công đoạn cuối. 3 ngày sau khi xong việc, anh cả nói muốn đưa cô đi chơi. Đích đến là một công viên rừng nguyên sinh rộng lớn, ở đây không có trò chơi gì đặc biệt. Chỉ đơn giản là thưởng ngoạn phong cảnh. Trên đường đi, cô ngắm non nước, nhảy nhót hồn nhiên, tràn đầy niềm vui. Anh cả nói, cô như một chú khỉ con hiếu động. Anh tăng tốc vượt lên trước rồi quay người lại, rút điện thoại ra chĩa về phía cô. Tiểu Như, cười với anh một cái nào, không em không cười cấm chụp em. Xấu chết được, anh cả đột nhiên bỏ vẻ nghiêm túc thường ngày, biến thành một người vui vẻ tinh nghịch, cười nói không ngừng, liên tục bấm máy ảnh. Không quan tâm cô đã sẵn sàng hay chưa, bắt chọn mọi khoảnh khắc. Cô tưởng tượng bộ dạng mình xấu tệ trong ảnh, tức đến mức đuổi theo đánh anh, bắt anh phải xóa ảnh ngay. Anh cả lại thong thả chạy phía trước, luôn giữ khoảng cách 2-3 bước. Cô đuổi mãi vẫn không kịp, nhưng anh cũng chẳng bao giờ để cô bị bỏ xa. Không được rồi, nếu ảnh xấu của cô bị tung ra thì chẳng phải mất mặt chết sao? Phải bắt anh xóa hết mới được. Cô cau mày, một ý nghĩ táo bạo chợt lóe lên trong đầu. Chẳng phải như thế là mất mạng cô rồi sao? Phải xóa ngay mới được. Cô nhíu mày lại, một kế hoạch lập tức nảy sinh trong đầu. Cô giả vờ bị thương ở mắt cá, ngồi bệt xuống đất, nước mắt rưng rưng không chịu đứng lên. Anh cả tưởng cô thật sự bị thương, hoảng hốt quay lại chạy đến bên cô, vội vàng quỳ xuống xem xét vết thương. Có phải trẹo chân rồi không? Sao lại chạy nhanh thế cơ chứ? Bên nào để anh xem nào. Cô thừa dịp anh sơ ý, bất ngờ đẩy ngã anh, rồi nhào lên cướp lấy điện thoại. Nhưng anh cả đâu có dễ lừa, lập tức nhận ra mình bị gài bẫy. Cánh tay dài, vươn cao khỏi đầu. Dù đang nằm dưới đất, anh vẫn là một tồn tại cô không thể đánh bại. Cô không chịu thua, gồng hết sức bình sinh. Cuối cùng cũng đoạt được điện thoại. Thì lại phát hiện mình đang nằm trong lòng anh cả, mặt đối mặt với anh. Khoảng cách gần đến mức hơi thở giao nhau. Trong đôi mắt lấp lánh tinh tú của anh ngoài trời xanh mây trắng, chỉ còn lại hình bóng bé nhỏ của cô. Không khí bất chợt trở nên ám muội. Cô đỏ mặt, ngượng ngùng muốn ngồi dậy, nhưng anh cả lại đỡ lấy sau gáy cô, nhẹ nhàng ép cô vào hõm cổ mình. Cô nghe rõ nhịp tim mạnh mẽ của anh, ngửi thấy hương thanh mát như tùng bách. Đột nhiên cô không phân biệt nổi đâu là hồi hộp, đâu là rung động. Tiểu Như, đừng bao giờ buồn nữa, em xứng đáng có được những điều tốt đẹp hơn. Cô nghẹn nghẹn sống mũi, tưởng rằng mình đã bọc giáp kín từ trong ra ngoài. Ngày ngày cười đùa vô lo, sẽ không ai nhận ra tâm sự trong lòng. Vậy mà chỉ một câu nói đơn giản của anh cả lại khiến cô sụp đổ. Giọng cô run run. Tiểu Như đừng khóc, anh đau lòng. Anh cả siết chặt vòng tay. Vòng tay ấy thật ấm áp.
Không hiểu vì sao, cô lại tham lam, muốn ở mãi trong vòng tay này lâu thêm một chút. Vòng tay của anh cả thật ấm áp, không hiểu vì sao, em lại tham lam muốn ở trong vòng tay ấy. Thêm một chút nữa, có lẽ là vì em từng chịu quá nhiều tổn thương. Nỗi lòng cũng quá đỗi bi thương, nên mới khát khao một vòng tay chỉ thuộc về riêng mình. Chỉ vài phút ngắn ngủi trôi qua, anh cả liền kéo em đứng dậy, hai người sóng vai ngồi xuống mặt đất. Anh lật album ảnh ra cho em xem rồi hỏi, đẹp chứ? Anh chụp đẹp thật đó. Giống như tranh vẽ của anh vậy. Sau đó, anh lại nắm tay em như thuở còn thơ dại, cùng nhau tản bộ nơi đường mòn trong núi. Anh kể nghe về những bậc thầy hội họa dân gian mà em chưa từng biết, kể về góc nhìn riêng biệt của anh với tranh thủy mặc, kể về những con đường mà thời thơ ấu anh từng dẫn em đi. Khi mỏi mệt, anh liền cõng em. Vừa đi vừa kể về sơn thủy hữu tình nơi đây. Nói về khoảng cách giữa lý tưởng và hiện thực, nói về tâm hồn thuần hậu mà một họa sĩ thành công cần có. Giọng nói của anh cả, nghe như thể phát thanh viên đang kể chuyện cổ tích. Em nằm trên lưng anh cả, lặng lẽ lắng nghe những lời anh thủ thỉ. Chỉ cảm thấy thời gian êm đềm lạ thường. Tấm lưng vững chãi ấy, tựa như cả thế giới của em. Sau đó, anh cả lại dắt em đến một thôn nhỏ. Nếu không tận mắt chứng kiến, em thực sự không thể tưởng tượng, trên đời này lại có khung cảnh mỹ lệ đến thế. Nếu cảnh tượng khi nãy là chốn bồng lai tiên cảnh, thì nơi trước mắt lại là cuộc sống mộc mạc đậm chất nhân gian. Anh, nơi này là đâu thế? Còn đẹp hơn cả tranh vẽ nữa, em ngạc nhiên kêu lên khe khẽ. Nơi này gọi là thôn Dương Hồ Câu, cũng được gọi là thôn họa gia. Phong cảnh nơi đây thu hút rất nhiều họa sĩ đến vẽ phong cảnh. Tiếc là dù có bút pháp thần sầu cỡ nào, cũng không thể vẽ ra vẻ đẹp nguyên sơ của thiên nhiên. Nên anh mới muốn dẫn em đến tận nơi để cảm nhận. Em ngẩn ngơ ngắm nhìn cảnh vật trước mắt. Lòng bỗng ngứa ngáy tay. Em rất muốn vẽ lại tất cả những điều đang thấy. Muốn vẽ ăn cơm đã, rồi chút nữa vẽ hoàng hôn. Không lâu sau, anh cả rất thành thạo, dẫn em đến một nhà nghỉ nhỏ ven đường. Anh cả dẫn em đi ăn món ăn quê nhà đặc sản địa phương, hương vị ngon bất ngờ. Ăn đến nỗi em no căng, bước đi cũng khó. Đến chạng vạng tối, anh cả mở cốp xe, lấy ra 2 bộ giá vẽ và sắp xếp ổn thỏa, sau đó đặt một cây bút vẽ vào lòng bàn tay em. Anh vẽ cùng em nhé. Em vẽ phong cảnh buổi chiều mà chính mình đã đặt chân tới. Nhưng không hiểu sao vẫn thấy bức tranh thật nặng nề, không sao khắc họa được thần thái em mong muốn, sự sinh động trong tâm tưởng. Anh cả đứng cạnh giá vẽ quan sát một hồi, thuận tay cầm bút, nhanh chóng phác họa vài nét. Chẳng mấy chốc, trong tranh đã hiện lên một thiếu nữ tóc dài, đang đứng chân trần trong dòng suối nhỏ, nghịch ngợm đùa giỡn với đàn cá đang bơi. Những giọt nước bắn lên ướt cả chiếc váy dài của em. Anh vẽ là em sao? Đẹp quá trời luôn ấy. Anh cả mỉm cười dịu dàng. Ánh mắt ta đắm say như rượu nồng, bởi vì em hiện hữu nơi đây. Cảnh vật non nước cũng vì vậy mà trở nên lu mờ. Tiểu Như à, cho dù ta có dốc hết tài năng mà vẽ ra em, cũng chẳng bằng 1/10 hình bóng em trong lòng ta. Em mới là phong cảnh đẹp nhất trần gian. Lời nói của anh cả cũng như hành động của anh ấy vậy, nghe dịu dàng đến nao lòng. Đâu có đâu, anh chỉ đang dỗ dành em thôi. Liên tiếp 2 ngày, em và anh cả đi khắp mọi ngóc ngách nơi này, ghi tạc từng cảnh đẹp thịnh vượng vào lòng. Còn chụp được rất nhiều ảnh kỷ niệm. Những khoảnh khắc tốt đẹp luôn trôi qua rất nhanh. Khi anh cả thắt dây an toàn cho em, chuẩn bị đưa em quay về, nhìn non xanh nước biếc, em lại không nỡ rời xa. Lén lút lau nước mắt. Anh cả dịu dàng dùng tay áo giúp em lau nước mắt, ngoan. Thích nơi này thì năm sau anh lại đưa em đến. Giờ phải về rồi, được chứ? Đường về dường như ngắn lại nhiều. Anh cả tiễn em đến dưới ký túc xá, dặn dò em nghỉ ngơi thật tốt, buổi tối sẽ quay lại đưa em đi ăn tối. Bản thiết kế dự thi đã nộp lên ban tổ chức. Em cảm thấy gánh nặng trên vai vơi đi không ít. Tưởng chừng mình và anh cả sẽ cứ thế mà vui vẻ mãi mãi. Không ngờ một chuyện nhỏ do em giúp người lại khiến anh cả nổi giận. Chuyện là như vậy. Hôm ấy em vô tình đi ngang qua sân bóng rổ không người. Một tiền bối xinh đẹp gọi em lại. Cậu là Lam Nguyệt Như đúng không? Tớ nghe mọi người hay gọi cậu là Tiểu Như, cho nên tớ cũng gọi thế nhé. Giới thiệu một chút. Tớ là sinh viên năm 3 khoa xã ký, tên tớ là Đằng Tĩnh. Chị đã thích học trưởng Thanh Minh từ lâu lắm rồi. Vẫn luôn muốn thổ lộ với anh ấy, chỉ là chưa tìm được cơ hội thích hợp.
Nghe nói em là em gái của anh ấy. Em giúp chị gửi bức thư này cho anh ấy nhé. Tiểu Như là ngoan nhất rồi. Giúp chị một lần nhé. Đằng Tĩnh nũng nịu kéo tay em. Còn bĩu môi làm nũng. Nhìn chẳng khác gì một tiểu cô nương yểu điệu. Em bị nhan sắc rực rỡ của chị ấy làm hoa mắt. Vô thức nhận lấy một phong thư tím nhạt được gấp cầu kỳ. Hương oải hương thoang thoảng xộc vào mũi em. Tiền bối ấy thích anh của em. Nhưng anh em khó theo đuổi lắm. Điều này em dĩ nhiên biết rõ. Chỉ cần em chuyển thư giúp chị là được rồi. Những chuyện còn lại để chị tự lo. Chị tự tin khiến anh ấy rung động. Em cầm bức thư tình được gấp tinh tế ấy, chỉ cảm thấy cánh tay như đeo ngàn cân. Tay vừa tê vừa nhức. Nhưng sợ chị ấy buồn, nên em miễn cưỡng gật đầu đồng ý. Về đến ký túc xá. Em đặt bức thư lên bàn, trong lòng trào dâng cảm giác khó tả. Ui chao, mỹ nữ nhận thư tình rồi kìa, mau để chị em xem thử là ai tỏ tình vậy, xem là vị thiếu niên đa tình nào. Em vội vàng gạt tay bạn cùng phòng, đừng đụng vào, đây là thư của tiền bối gửi. Sững sờ há hốc miệng, chỉ tay vào em. Lam Nguyệt Như, đầu óc ngươi có vấn đề à? Ngươi dám thay ta nhận thư tình gửi cho nam thần của ta. Ngươi đúng là... Cô ấy nói mãi mà không ra được chữ nào phù hợp. Này có gì ghê gớm đâu, ai có bản lĩnh thì thắng thôi. Tranh giành tình cảm cũng là chuyện thường mà. Cô ấy nhìn em bằng ánh mắt như đang nhìn kẻ ngốc, lắp bắp bảo, được rồi Lam Nguyệt Như, ngươi được lắm, ta không nói nhiều với ngươi nữa. Ngươi tự suy nghĩ đi. Ta nói trước cho mà biết, nếu ngươi dám đưa thư này cho nam thần của ta, đảm bảo anh ấy nổi trận lôi đình. Cậu dám đưa bức thư này cho nam thần của tớ, đảm bảo chọc giận anh ấy đến phát cáu. Không tin thì cứ thử xem. Không thể nào, anh chưa từng nổi giận với tớ bao giờ mà. Tớ làm chim nhạn truyền thư cho anh ấy, cầu mong anh sớm có người thương. Đây chẳng phải chuyện tốt giúp người sao. Anh ấy có gì mà phải giận tớ chứ, hơn nữa tiền bối ấy tha thiết như vậy. Dù tớ không chuyển thì cũng có người khác chuyển thôi. Tớ làm gì sai chứ? Được rồi, cậu thích sao thì làm vậy. Miễn sau này đừng hối hận. Tớ sống 20 năm rồi, chưa từng thấy ai ngốc nghếch đến vậy. Thôi chịu thua, nói xong là quay người bỏ đi luôn. Ngày 15 tháng 10 là sinh nhật anh. Tớ đã chuẩn bị sẵn một món quà. Tính tiện thể đưa cả thư tình của tiền bối cho anh ấy luôn. Cho anh thêm niềm vui ngày sinh nhật. Hôm ấy các anh đệ của anh ấy tổ chức tiệc. Hai bạn cùng phòng tớ cũng đến cùng. Hơn 10 người quây quần náo nhiệt. Uống vài ly rượu, ăn qua 5 món, cuối cùng cũng đến tiết mục tặng quà. Mọi người lần lượt đưa ra món quà đã chuẩn bị. Còn kèm theo vài lời chúc. Anh đều mỉm cười nhận lấy từng món một. Phần quà của tớ được sắp xếp cuối cùng, lúc đến lượt tớ. Cả phòng lập tức im phăng phắc, tất cả đều dán mắt nhìn chiếc túi nhỏ trong lòng tớ. Ánh mắt mong đợi chẳng khác gì những bà mẹ kỳ vọng vào con. Anh, em tặng anh 2 món quà, gọi là chuyện tốt đến đôi, song hỷ lâm môn. Một là em đã chuẩn bị từ lâu rồi. Một là món quà tặng thêm cho vui. Một món là em đã chuẩn bị rất lâu rồi. Món kia coi như là góp thêm niềm vui thôi. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.